Sau đây là kết quả xổ số Phú Yên thứ hai ngày 20 tháng 5 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5, 4. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 9, 6, 1. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5984, 8718, 3841. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 2429. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 06386, 39864, 27875, 67554, 12858, 05105, 44275. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 95207, 08484. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 22058. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 80839. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 042509. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 042509.